Xin chào tất cả mọi người. À, Ngày hôm nay thì cũng lâu lắm rồi thì Tú cũng quay lại đào tạo cho tất cả anh em, và mong muốn của Tú rằng là sau những buổi đào tạo của Tú thì tất cả mọi người thì chúng ta trong đội nhóm cũng như group cũng như là một số anh em đang tìm hiểu thì để chúng ta hiểu rõ được cái thị trường này nó như thế nào, đặc biệt đó là cái cách quản lý vốn như thế nào là hiệu quả. Và thứ hai nữa là chúng ta nắm bắt được những kiến thức cơ bản, những kiến thức chuyên sâu về phương pháp giao dịch, đúng không? Về chiến lược giao dịch, ok không ạ? Vì vậy mà ngày hôm nay cuối tuần, hôm nay là thứ sáu cuối tuần thì cái thị trường nó không được đẹp cho lắm. Vì vậy mà Tú quyết định rằng là chúng ta sẽ có lịch đào tạo là sáng thứ hai và chiều thứ sáu mọi người nhé. Mọi người nhớ lịch giúp em nhé. Sáng thứ hai và chiều thứ sáu thì chúng ta sẽ buổi đào tạo, và trong cái kế hoạch đào tạo của chúng ta thì đội ngũ chuyên gia cũng như là ban tín hiệu chuyên gia của GG Binary thì có thống kê cũng như là mong muốn rằng là sáng thứ hai và chiều thứ sáu là hai cái thời điểm mà nhạy cảm cũng như là thời điểm thị trường không được đẹp, thị trường không ổn định, thì chúng ta thay vì chúng ta bắn tín hiệu, đúng không ạ, thay vì chúng ta hỗ trợ lệnh, thay vì chúng ta hỗ trợ tín hiệu 100% thì chúng ta sẽ thay vào buổi đào tạo. Và đương nhiên như anh chị biết rằng là khi chúng ta đi học một buổi học thì bằng 100 buổi đi làm, đúng không ạ? Vì vậy mà đội ngũ chuyên gia cũng mong muốn rằng là tất cả các anh chị em khi chúng ta vào buổi đào tạo, chúng ta cùng nghiêm túc và lắng nghe cũng như là học hỏi từ những người đi trước, những người cũng phải bỏ tiền xương máu ra để có những kinh nghiệm như ngày hôm nay dạy các anh chị, ok không ạ? Mọi người sẵn sàng bước vào buổi đào tạo chưa? Trước khi bước vào buổi đào tạo thì cho em hỏi một chút rằng là trong cái đội nhóm group của chúng ta ngày hôm nay thì không biết rằng là có anh chị nào mới tham gia không ạ? Có, mình mới tham gia. Có anh chị nào mới tham gia và có anh chị nào chưa có MT4 không ạ? Có anh chị nào chưa có MT4 thì chúng ta có thể là chat nhá, chúng ta không bật mic nhé, mọi người lưu ý là chúng ta giữ trật tự cho nhau, được không? Chỉ được mình em nói và mọi người có thể là chat qua cái phần mềm, được chưa? Ok, chào tất cả anh em. Ok, Đức Nguyễn là người mới tham gia, có bạn mình mới tham gia. Ok, cũng khá nhiều anh em mới tham gia đúng không ạ? Ok, ở đây là những người em nghĩ rằng là mọi người mới tham gia được 1 tuần, 2 tuần hoặc là tầm 1 tháng lộn về, đúng không? Tầm đấy thôi, vì bản thân em bắn tín hiệu em biết mà. Đúng rồi, chị Bích. Ok, ngày hôm nay em sẽ chỉ cho chị Bích cách đánh như thế nào hiệu quả và cách cài MT4 như thế nào nhé. Ok, ai có MT4 rồi thì mọi người có thể lấy MT4 ra nhá. Ai có MT4 rồi mọi người có thể lấy MT4 ra để làm sao em chỉ cho mọi người cách cài công cụ indicator, đúng không ạ? Hiện tại thì bản thân em đến ngày hôm nay cũng là vài năm trong cái thị trường này và cũng là những người mất rất nhiều tiền trong cái thị trường giao dịch ngoại hối. Nói về trader, nói về giao dịch thì chúng ta cũng biết rằng là giao dịch nó có rất nhiều mặt hàng khác nhau, ví dụ như là giao dịch về ngoại tệ, đúng không ạ, giao dịch về tiền kỹ thuật số, Bitcoin, Ethereum, đó là những cặp tiền lớn, đúng không ạ, đồng tiền lớn. Cái thứ hai nữa là giao dịch về vàng, đúng không ạ, giao dịch về chứng khoán, giao dịch cổ phiếu, giao dịch về dầu, đúng không ạ, đó là những giao dịch về hàng hóa. Đó là những cái giao dịch mà hiện tại nó rất là lớn và nó gọi chung là giao dịch tài chính, đúng không ạ? Thì khi chúng ta giao dịch tài chính thì cái điều chúng ta cần có đó là một cái công cụ phân tích thị trường, mà đây là một nền tảng ở trên thế giới đã có từ rất lâu đời và chúng ta đang áp dụng vào rất nhiều cái công ty cũng như là sàn đang áp dụng để phân tích thị trường trên thế giới cũng như Việt Nam. Đó là phần mềm MT4, đúng không ạ? MT4 thì ở đây ai chưa có MT4 có thể là điểm danh giúp em nhé. Anh chị nào chưa được cài MT4 thì điểm danh giúp em. Ok, mình mới hôm qua chưa có MT4.
em chưa có MT4, 2 người, 3 người, đúng không ạ? 3 người này thì ngay bây giờ và ngay lập tức liên hệ đến những người hướng dẫn các bạn, đúng không ạ? Liên hệ đến người hướng dẫn các bạn và tạo ngay lập tức cho mình cái MT4. Nếu như các anh chị chấp nhận tham gia thị trường này mà chúng ta không có MT4, đúng không ạ, thì cái việc chúng ta kiếm tiền trong thị trường này vô cùng khó. Đó là điều em khẳng định và em nghĩ rằng là nếu như ta không có MT4 phân tích thị trường thì để mà kiếm tiền đây vô cùng khó. Em sẽ dạy mọi người về MT4 nhé. Về còn thao tác giao dịch thì chắc ai cũng biết rồi, đúng không ạ? Ok, em mới vào được một lệnh win AU, đặt một lệnh put giá 279, đúng không ạ? Giá 279 và chốt giá là 232. Nó chênh nhau khoảng tầm gần 50 giá, đúng không ạ? Chênh nhau khoảng tầm gần 50 giá và em đánh 15 phút. Tức là lệnh này thì em đánh lệnh dài, mọi người hiểu không ạ? Lệnh này là em đánh lệnh dài, lệnh 15 phút. Thì em cũng khuyên mọi người là trong ngày hôm nay nhá, trong ngày hôm nay thì mọi người không nên giao dịch ngắn hạn. Tức là chúng ta không giao dịch từ 30 giây cho đến 2 phút, được chưa? Ít nhất tối thiểu là chúng ta nên giao dịch 5 phút đến 30 phút hoặc 1 tiếng thì cái tỷ lệ win nó sẽ cao hơn. Vì tại sao? Vì trong cái ngày hôm nay thì em cảm nhận thấy là thị trường nó đi rất là khó chịu. Vì vậy mà chúng ta nên tận dụng lệnh dài và chúng ta nghiên cứu lệnh dài, đúng không ạ? Chúng ta nghiên cứu, chúng ta đánh lệnh dài nó sẽ tỷ lệ win nó sẽ cao hơn. Vì là biên độ dao động đến ngày hôm nay nó rất là mạnh. Ok, về cái cách đánh lệnh dài thì nó cũng tương đối dễ thôi. Lệnh dài thì chúng ta có hai cách đánh. Cách thứ nhất là chúng ta dùng indicator, đúng không ạ? Dùng những công cụ chỉ báo. Đấy, dùng những công cụ chỉ báo để chúng ta biết được cái điểm đó, cái thời điểm đó, cái giá đó, cái vùng giá đó nó có đảo chiều hay không, đúng không ạ? Để chúng ta xác nhận để chúng ta vào lệnh. Đấy, cái thứ hai đó là chúng ta áp dụng theo xu hướng và kênh giá nến, mọi người hiểu không ạ? Theo xu hướng và kênh giá nến để chúng ta giao dịch dài hạn. Không biết là ở đây thì em hỏi một chút là nhà mình thì có ai giao dịch theo indicator nhiều hơn là kênh giá không ạ? Ở đây có ai giao dịch mà tỷ lệ win 6-70% không? Trong nhóm nhà mình có ai giao dịch mà tỷ lệ win 6-70% không? Ok, chúng ta cùng đi với nhau nhé. Đến bây giờ em sẽ chia sẻ cho mọi người một cái MT4. Ok, đầu tiên này, đây là một cái MT4 mà nó khá là ok, đúng không ạ? Khá là chuẩn. Khi mà chúng ta giao dịch bắt buộc chúng ta phải có MT4. Đầu tiên thì ngày hôm nay em sẽ hướng dẫn cho mọi người cách cài công cụ indicator. Hiện tại thì chúng ta bổ sung thêm nhé. Về đường stop thì mọi người không có cần cài thêm không ạ? Đường stop thì không biết là ai đã chưa có ạ? Ai chưa có có thể là báo lên nhá. Ai chưa có thể chat cho em và em dạy cho mọi người cài stop, được chưa? Ai chưa có thì điểm danh ngay lập tức nhá. Stop này, đầu tiên công cụ stop, được chưa? Và ai chưa có mà ai chưa có thì có thể là chat lên, em hướng dẫn ngay bây giờ cho mọi người nhá. Stop nào, ok. Có lẽ là mọi người có stop hết rồi đúng không ạ? Không thấy ai báo lên là có rồi đúng không? Mọi người chịu khó tương tác giúp em nhé. Có rồi thì nói có, được chưa? Có rồi thì nói có, mà không có thì nó không có để em hướng dẫn. Chứ bây giờ mọi người không chịu tương tác với em đang là người cho mọi người kiến thức, đúng không ạ? Chưa có, ok. Một người, có rồi. Chưa có, ok. Rất nhiều người, ok. Em sẽ hướng dẫn mọi người lại từ đầu nhá. Đã cài, ok, em hướng dẫn mọi người từ đầu này. Đầu tiên nhá, em sẽ xóa cái công cụ này đi, được chưa? Đây, mọi người bấm vào thì nó có sẽ xóa công cụ, ok chưa?
Ok, đầu tiên mọi người vào thanh công cụ này, được chưa? Vào đây này, tùy chọn, được chưa? Mọi người vào tùy chọn, đấy. Sau đó mọi người kéo xuống dưới này, kéo lần lượt xuống dưới này, đấy, kéo lần lượt xuống dưới, đây, stop này, mọi người thấy không ạ? Đường stop này, đấy, bấm vào đây, bấm vào stop. Thì khi mà bấm vào stop thì nó mặc định là 20 và 80, được chưa? Mặc định cho các bạn là 20 và 80 thì chúng ta có thể là thêm chỉ báo, đúng không? Thêm cái biên độ là 50 cũng được, không sao cả, được chưa? Sau đó thì chúng ta có thể là bấm. Và nếu như các anh chị muốn thay đổi màu sắc đó thì chúng ta bấm vào đây, hoặc là to nhỏ thì chúng ta bấm sang bên này, được chưa? Màu sắc. Ok, chúng ta ok, được chưa? Ra stop nhé mọi người nhé. Cái đầu tiên là dạy mọi người cài stop này. Cái thứ hai nữa là mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách cài RSI, được chưa? RSI, đấy, RSI nào là RSI chuẩn, đúng không? RSI như thế nào là RSI chuẩn? Chúng ta cùng đi với nhau. Thế thì ai đã có RSI chưa? Mọi người đã cài RSI chưa? RSI mọi người đã cài chưa? Mọi người báo em một tiếng nhá. Chưa có, ok. Ok chị Bùi Quý à? Ok Bùi Quý, chị theo dõi em nhá. Theo dõi em cách cài nào. Mọi người theo dõi em cách cài nào. Ok, em xóa nào. Bấm vào đây, được chưa? Bấm vào RSI sẽ là xóa, được chưa? Xóa công cụ này. Ok, tiếp theo chúng ta vào này. Bấm vào đây. Sau đó tùy chọn, được chưa? Sau đó chúng ta kéo xuống. Chúng ta kéo xuống. Sau khi chúng ta kéo xuống dưới thì chúng ta thấy RSI này, được chưa? RSI này. Khi RSI thì mọi người nhớ chỉnh biên độ dao động cho em nhá. Mọi người chỉnh biên độ dao động cho em là 10 này, được chưa? 10 này. Ok. Tiếp này, thêm này. 90 này, được chưa? Thêm này. 50 này. Ok. Và mọi người để cái giá trị, đúng không ạ? Cái giá trị của nó là 14 nhá. Quy chuẩn là 14, được chưa? Chúng ta đến 14 nhé mọi người nhá. Quy chuẩn của nó là 14, được chưa? Bấm ok. Đấy. Nó sẽ ra đường RSI. Lỗi màn hình không thấy anh ơi. Ok, mọi người thấy chưa? Ok. Tiếp theo này em sẽ hướng dẫn mọi người cài công cụ chỉ báo đảo chiều, được chưa? Em sẽ hướng dẫn mọi người cài công cụ chỉ báo đảo chiều. Công cụ chỉ báo đảo chiều ở đây thì hôm nay em sẽ hướng dẫn cho mọi người cách giao dịch bắt kênh giá, giao dịch kháng cự hỗ trợ, đúng không? Tức là chúng ta có những cái indicator tín hiệu đảo chiều. Khi tín hiệu đảo chiều xuất hiện thì chúng ta có thể là áp dụng 1 đến 5 yếu tố để chúng ta vào lệnh, để chúng ta đặt lệnh để chúng ta giao dịch, đúng không ạ? Thì khi mà tín hiệu đảo chiều thì ở đây sẽ có rất nhiều cái yếu tố để chúng ta bắt tín hiệu đảo chiều. Yếu tố đầu tiên thì chúng ta sử dụng RSI, được chưa? Chúng ta sử dụng RSI để chúng ta chỉ báo đảo chiều. Khi RSI chạm vào vùng kháng cự hỗ trợ 70, được chưa? Vùng kháng cự hỗ trợ 70. Đây, mọi người thấy không ạ? Đây là vùng kháng cự trên, đúng không ạ? Nó gọi là vùng quá mua. Mọi người đúng không ạ? Nó còn gọi là vùng quá mua, đây là kháng cự trên vùng quá mua. Thì khi RSI chạm vào vùng quá mua, được chưa? Thì chúng ta có thể là đặt một lệnh put. Ok chưa? Đặt một lệnh put ngay góc này. Mọi người hiểu không ạ? Tiếp theo chúng ta sử dụng đường stop. Stop khi mà stop nó đang đi mà nó bó lại, nó giao nhau, nó cắt nhau.
Rất nhiều người giao dịch hỏi mình và nhắn tin với mình rất nhiều: anh ơi, cái stop này thì em thấy nó cắt nhau nhưng mà tại sao mà em giao dịch vẫn bị lót, đúng không ạ? Một số anh em báo là anh ơi, nó cắt nhau như thế này tại sao em vẫn bị lót. Mình cũng giải thích với mọi người rằng là trong bất cứ một cái phương pháp nào hay một tín hiệu nào, một indicator nào, đúng không ạ, thì không có một gì hoàn hảo 100%, đúng không ạ? Và em chỉ nói rằng là cái khi chúng ta nhìn vào 4-5 thanh công cụ để chúng ta giao dịch, chứ không phải là chúng ta nhìn vào mình stop, đúng không ạ? Chúng ta nhìn vào cái stop, nếu như stop cắt nhau, đúng không ạ? Nếu như stop cắt nhau và nó cắt nhau tại vùng từ 0 đến 20, từ 80 đến 100, từ 0 đến 20 và từ 80 đến 100, nếu như nó cắt nhau và khi nó giao nhau rồi nó tạo ra hai đường xu hướng rõ rệt, đó là đường màu đỏ và đường màu xanh, đúng không ạ? Khi hai đường này càng tách nhau xa bao nhiêu, càng tách nhau rộng bao nhiêu, thì cái xu hướng mà chúng ta giao dịch nó sẽ càng rõ rệt bấy nhiêu. Anh em hiểu không ạ? Khi nó cắt nhau, đúng không ạ, thì chúng ta từ từ, chúng ta không nên vào lệnh, nhưng nó đã tạo ra một cái kênh giá, một cái đường xu hướng rõ ràng, và hai đường này nó phải tách xa nhau, đúng không ạ? Nó phải tách xa nhau thì cái xu hướng đó là một xu hướng mạnh, thì lúc đó chúng ta có thể ngay lập tức chúng ta vào lệnh ngay cái giá mà tách, ngay cái thời điểm mà khi hai đường nó tách ra, đúng không ạ? Đúng rồi, đây là hai yếu tố để chúng ta bắt tín hiệu đảo chiều nhé. Tín hiệu đảo chiều. Tiếp theo là cái việc mà chúng ta giao dịch Bollinger Band, đúng không ạ? Bollinger Band là khi mà thị trường sideways thì nến chạm Bollinger Band nó sẽ đảo chiều, đúng không ạ? Khi thị trường sideways thì nến chạm Bollinger Band nó sẽ đảo chiều. Đây là một đoạn nến mà sideways vùng rộng này, đúng không ạ? Đây là một đoạn nến sideways vùng rộng, đoạn này cũng tương đối, đúng không ạ? Wow. Đây mọi người thấy không ạ? Khi sideways này nó chọc ben này, nó bật lên này, được chưa? Nó phá ben nó bật lên này, kiểu nó bật lên này, đúng không ạ? Xuyên qua ben này, vì luôn cái thị trường cái Bollinger Band là nó không, tức là nó sẽ không há gập mà luôn một lúc, trừ khi trend nó rất là mạnh. Nếu như nó đi ngang sideways này thì nó phá ben nó bật lên, đúng không? Nó chạm ben nó bật lên khi mà thị trường sideways nhá. Khi đây là cái sideways hẹp này, đúng không? Đây là vùng sideways hẹp. Đấy. Đúng không ạ? Một số cái kênh giá này. Mọi người hiểu không? Đó là Bollinger Band nha. Bollinger Band khi thị trường sideways thì nến chạm ben thì nó sẽ có xu hướng đảo chiều, đúng không ạ? Tiếp theo đó là mọi người nhìn này, chúng ta có một cái công cụ tín hiệu chỉ báo, đó là công cụ tín hiệu chỉ báo 123, được chưa? 123. Đây em sẽ xóa bớt một cái công cụ cho mọi người xem nhìn nó rõ này. Thấy không ạ? Mọi người nhìn thấy 123 chưa? Cái công cụ 123 này là một cái công cụ mà em mới cài và em đánh công cụ 123 này thì nếu như chúng ta áp dụng thêm đường RSI và đường stop và chúng ta áp dụng thêm cái đường 123 này thì khi chúng ta đánh lệnh 5 phút hoặc 10 phút thì tỷ lệ win rất là cao, hiểu không ạ? Tỷ lệ đảo chiều rất là cao. Chúng ta áp dụng đường stop và RSI, ví dụ như đoạn này
Ví dụ như đoạn này em sẽ chỉ cho mọi người nhá. Thường thì em sẽ đánh là thường em sẽ đánh là 5 phút, được chưa? Thường em sẽ đánh lệnh này là 5 phút, được chưa? Đây này, đúng không? Mọi người nhìn stop này, stop chạm nhau này, đúng không? Stop chạm nhau và nó hai cái xu hướng nó té ra hãng luôn này, hai cái đường này nó tách ra luôn này, đúng không? Đường RSI này, ok chưa? Và mọi người nhìn này, đây đúng không ạ? Vùng giá này đúng không ạ? Chúng ta đánh 5 phút nhá. Khi mà số 3 xuất hiện này và đường stop cắt nhau này tại khu vực quá bán này, quá mua này, cộng với đường RSI chạm vào vùng 70 là quá mua này, đúng không ạ? Thì chúng ta có đặt ngay lệnh put 5 phút, đúng không ạ? Lệnh put 5 phút thì nó ít nhất là cây nến này là cây nến thứ 5. Nếu như bắt sớm một chút, đúng không ạ? Bắt sớm một chút thì chờ chốt cây nến này nó chênh khoảng tầm 2 đến 30 giá. Còn cái này thì nó chênh quá nhiều rồi, đúng không ạ? Cái này nó chênh ít nhất phải tầm 50 giá, đúng không? Ít nhất tầm chênh 50 giá. Ok chưa? Đây ví dụ như cái đoạn này, đúng không? Đoạn này này, stop này, đúng không? Stop nó chưa rõ ràng, nhưng đương nhiên là cái lệnh này thì khi mình đánh 5 phút ấy thì tỷ lệ win cũng khá là ổn, vì khi này nó chạm vào vùng giá 30, đúng không ạ? Nó chạm vùng giá 30 là vùng giá quá bán, đúng không ạ? Và đây nó chạm vùng giá 20, chính xác không ạ? Đấy mọi người nhìn này, tất cả những cái đường stop nha, tất cả những cái đường stop và đường RSI này, mọi người nhìn đường RSI nhá, mọi người nhìn này, đường RSI này, RSI chưa có một cái đường nào mà nó phá, rất ít nhá, rất ít trường hợp nó phá. Đây, 1 đúng không ạ? 2 3 đúng không? 4 5 đúng không ạ? 5 cái đáy này, 5 cái đáy này chưa có một đáy nào phá vỡ được cái đường kháng cự 30, đúng không ạ? Đây là đường kháng cự 70 này, đường kháng cự 70 này, đúng không? Đây, đây và đây, đúng không ạ? Mọi người thấy không ạ? Nó rất là chi tiết nhá. Đấy, thì khi mà đường RSI chạm vào 70 và 30 thì chúng ta đặt ngay cho em một lệnh call hoặc một lệnh put, và sau đó chúng ta nhìn vào đường stop. Khi stop cắt nhau và tách ra hai đường, nó phải là tách nhau ra hai đường rõ rệt, thì lúc đó chúng ta mới biết được xu hướng nó đi như thế nào, xu hướng nó đi mạnh hay là xu hướng nó đi yếu, đúng không ạ? Và tiếp tục chúng ta có thể nhìn đường kênh giá, đúng không ạ? Chúng ta có thể nhìn đường kênh giá xu hướng, hiểu không ạ? Chúng ta có thể nhìn đường kênh giá và xu hướng. Ví dụ như cái đoạn này, kênh giá của nó này, đoạn này đúng không ạ? Ok, kênh giá đây, mọi người thấy không ạ? Một cái kênh giá nó rất là đẹp, đúng không ạ? Tại sao mà em hay bắt kháng cự hỗ trợ? Ok chưa? Mọi người thấy không ạ? Đây là một đáy này, đây là một đáy, đây một đáy, hai đáy này, đúng không? Em hôm nay em hướng dẫn cho mọi người rất là chi tiết nha, mọi người lưu ý nha, mọi người để ý một chút được không ạ? Em muốn mọi người để ý cho em một chút được không ạ? Em hướng dẫn rất là chi tiết nha. Ok, đây là một đáy này, đúng không? Đây là một đáy này, đáy trước của nó này, đúng không? Đáy này, và nó test lại cái đáy này này. Ok chưa? Nếu như chúng ta có thể là nối từ cái đáy 3 này thêm một đường nữa nha, thêm một đường nữa, em sẽ nối từ đáy 3 này cho mọi người xem là kháng cự của nó chuẩn không nha. Đây, thêm một đường này, nối đáy 3 này, được chưa? Nối đáy 3 với đáy 3 này, đúng không? Đoạn này này, mọi người lại thấy thêm một cái đường kháng cự dưới này. Ok chưa? Thêm một đường kháng cự này này. Đấy, đây, đúng không ạ? Nó luôn luôn là test đi test lại vùng kênh giá và xu hướng. Ok chưa? Anh em hiểu chỗ này chưa? Chúng ta chỉ cần học đúng một phương pháp này thôi thì tỷ lệ win của chúng ta cũng rất là cao rồi, hiểu không ạ? Chúng ta chỉ cần kẽ một kênh giá và sau đó chúng ta định hướng được là kênh giá này là kênh giá giảm hay kênh giá tăng, và sau đó tiếp tục chúng ta định hướng cho em là RSI nó chạm chưa, stop cắt nhau chưa, đúng không ạ?
Tiếp tục chúng ta để ý xem là cái số 3 này nó xuất hiện chưa. Đây này, đây là số 3 này, được chưa? Số 3 tức là đây là đường kháng cự hỗ trợ, đây là tín hiệu đảo chiều. Anh em hiểu không ạ? Đây là tín hiệu đảo chiều và kháng cự hỗ trợ. Khi mà em cài cái công cụ này, indicator này, mặc định nó chạy auto. Đúng không ạ? Mặc định nó chạy auto cho mọi người. Đấy, vì vậy mà chúng ta áp dụng khi mà nó xuất hiện số 3 thì chúng ta đánh 5 phút thì tỷ lệ win cao. Đúng không ạ? Và chúng ta áp dụng thêm đường RSI và đường stop thì thôi rồi luôn. Chúng ta áp dụng thêm kênh giá nữa, kẽ kênh giá, đúng không ạ? Chúng ta kẽ kênh giá. Còn nếu như ai mà không biết kẽ thì em sẽ cài đặt cho mọi người là một cái đường trendline auto chạy kẽ kênh giá cho mọi người, được chưa? Nếu như ai không kẽ được, kẽ tay thì nó sẽ chính xác hơn rất là nhiều. Nhưng nếu như ai không biết kẽ thì em sẽ cài cho mọi người một cái indicator mà auto nó kẽ kênh giá cho mọi người. Auto nó sẽ kẽ kênh giá cho mọi người và mọi người chỉ sẵn đánh theo kênh giá đó. Ok không ạ? Đấy, mọi người để ý nhá. Đây là số 3 này. Đấy, đây là cái đường kháng cự mạnh nhất, hỗ trợ mạnh nhất này. Đây là cái đường hỗ trợ mạnh nhất này. Đây là cái đường hỗ trợ mạnh nhất và đây là cái đường hỗ trợ mạnh nhất, đúng không ạ? Thì khi ba cái đường này mà nó trùng nhau như thế này thì đánh thì quá đẹp luôn, đúng không ạ? Số 3 này mà đánh 5 phút thì nó lên trên đây rồi. Chốt win như này, đúng không? Cái này chốt win như này, cái này chốt win như này. Tỷ lệ win nó rất là cao. Anh em hiểu không ạ? Quan trọng là anh em phải tìm giá đẹp. Ok chưa? Mọi người hiểu chỗ này chưa? Em hướng dẫn rất là kỹ nha. Đây là những cái điểm vào lệnh này, đúng không? Đây là những điểm vào lệnh này. Đấy, những cái điểm vào lệnh này. Ok, mọi người có thể kéo một cái đường kênh giá nó hơi ấy một chút nhưng đương nhiên nó rất là đẹp, đúng không? Đây nha, mọi người kéo một đường kênh giá này, mọi người có thể kéo một đường kênh giá, đúng không? Ok chưa? Đường kênh giá này ok chưa? Đánh 5 phút ok không ạ? Cái đường kênh giá này đánh 5 phút ok không ạ? Quá đẹp luôn. Nếu như mọi người bắt đáy như thế này thì quá đẹp luôn, đúng không? Quá chính xác, tỷ lệ win rất là cao nếu như mọi người áp dụng đúng phương pháp, đúng không ạ? Đây, đường kênh giá. Đúng chưa? Ok mọi người hiểu chưa? Thanh công cụ 123 là gì vậy? Ok, lever nhá, lever 123, được chưa? Nhưng cái này thì em mới tải về, em mới cập nhật về, được chưa? Cái này thì mọi người chưa có, được chưa? Cái này thì mọi người chưa có. Còn nếu như ai muốn có cái công cụ này thì mọi người có thể là nhắn tin cho em sẽ gửi cho mọi người, đúng không ạ? Ok, để xem thị trường như thế nào đấy nhá. Hiểu chưa? Mọi người hiểu một chút về cách đánh chưa? Em không nói lại đâu nhá. Về cái này em sẽ không nói lại đâu. Được chưa? Mọi người phải hiểu về cái cách đánh, quy luật đánh như thế nào, được chưa? Thì mọi người mới giao dịch được. Phải hiểu bản chất. Vùng nào là vùng kháng cự, vùng nào là vùng hỗ trợ, vùng nào là vùng kênh giá tăng, vùng nào là vùng kênh giá giảm. Thường thì em hay đánh, đó là cách giao dịch của em nhá. Thường thì em hay giao dịch là 5 phút khi mà nó xuất hiện cái kháng cự 3, đúng không ạ? Kháng cự 3. Thường nếu như nó xuất hiện kháng cự 3 và nó cộng với đường RSI chạm vào vùng kháng cự hỗ trợ, cộng với đường stop cắt nhau và nó chia thành cái xu hướng rõ ràng thì em sẽ đánh là 5 phút. Hầu như là em sẽ đánh 5 phút.
vì tỷ lệ 5 phút em test nó tương đối hiệu quả, được chưa? Tỷ lệ 5 phút em test phương pháp này nó cũng tương đối hiệu quả, nhưng đương nhiên nó sẽ không có một phương pháp nào hoàn hảo, đúng không ạ? Nó sẽ thua, nó sẽ có một lần nào đó nó sẽ phá. Tỷ lệ 60, 70 đến 80% là khủng lắm rồi, là kinh khủng rồi, đúng không ạ? Ok, em sẽ đi sang phương pháp 2 nhá. Hôm nay em sẽ đi cho 2 phương pháp cơ bản mà thôi cho các anh chị giao dịch, đúng không ạ? Hôm nay em sẽ đi phương pháp 2 phương pháp cơ bản cho anh chị giao dịch thôi, còn có rất nhiều phương pháp để cho anh chị áp dụng, nhưng đương nhiên thì ngày hôm nay em sẽ đào tạo cho anh chị 2 phương pháp, vì là cuối giờ chiều thì em có một buổi training đào tạo cho đội nhóm coi, cho đội nhóm hoạt động bên coi về mong muốn, họ đang muốn kết hợp, thì em dành một tiếng đồng hồ để đào tạo offline cho một đội chuyên giao dịch về coi. Ok không ạ? Mọi người tranh thủ một chút nhá, em có thể là em hướng dẫn một chút nữa thôi, sau đó thì chúng ta có thể là nghĩ thì là đây là những kiến thức, đây là những cái phương pháp cơ bản nhất dành cho những người mới, đúng không ạ? Dành cho những anh em mới, và chúng ta chỉ cần áp dụng đúng những indicator, đúng những công cụ, đúng những kênh giá, phương pháp và những yếu tố cần, là chúng ta có thể là tỷ lệ win nó sẽ là cao rồi. Ok chưa? Anh em sẵn sàng sang phương pháp 2 chưa? Anh em sẵn sàng sang phương pháp 2 chưa? Mọi người chịu khó tương tác giúp em nhé. Ok, cái này em sẽ lưu lại video và em sẽ up lên YouTube cho mọi người xem. Ok không ạ? Ok, chúng ta cùng sang phương pháp 2 để chúng ta nghiên cứu và hướng dẫn cho anh em cách kiếm thu nhập tại thị trường này. Ok mọi người, phương pháp thứ hai chúng ta cùng đi với nhau. Ok, kênh YouTube của em thì mọi người có thể là lấy sau nhá. Mọi người có thể là lấy kênh YouTube này. Anh sẽ vào kênh YouTube cho em, sẽ copy một cái link cho mọi người, được chưa? Ok, mọi người có thể xem và tham khảo, có thể là đăng ký kênh YouTube của em và share cũng như là chia sẻ cho mọi người nhé. Ok không ạ? Ok, hiện tại em đã có 55 đến 56 video đào tạo chuyên sâu về thị trường giao dịch ngoại tệ, đặc biệt là giao dịch về ngoại tệ, giao dịch về các đồng đô la, được chưa? Các đồng ngoại tệ. Ok chưa? Một số video chúng ta có thấy rằng là đây có rất nhiều video, ví dụ như là một số video là chúng ta có thể thấy không ạ? Đây, chia sẻ mọi người.
Được chưa? Đây video chúng ta có thể thấy đấy. Đây, cô giáo 57 tuổi chia sẻ và giao lưu về lĩnh vực giao dịch ngoại tệ. Được chưa? Một cô giáo sinh năm giảng viên trường đại học đang giao dịch và là một trong những người rất là thành công trong cái thị trường này, trong đội nhóm của chúng ta. Đấy, và cô đã chia sẻ về cách làm như thế nào và làm ra sao, và với một khoản thu nhập như thế nào trong những cái thời gian làm việc, trong những cái thời gian kia giao dịch, đúng không ạ? Khởi nghiệp bằng phân tích thị trường chuyên sâu. Ok chưa? Bí quyết thành công trong thị trường này có rất nhiều video hay nhé mọi người nhá. Phân tích nến này, phân tích nến hiệu quả này. Ok chưa? Bây giờ em sẽ gửi cho mọi người cái link, sau đó thì mọi người có thể là vào mọi người tham khảo nhé. Wow, đang có rất nhiều anh em đang tham gia cũng như là xem. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Ok, em gửi link lên trên nhóm trên cho mọi người nhé. Ok, em có gửi là link lên cho mọi người rồi. Mọi người có thể là tự mình vào cập nhật và xem cũng như là hướng dẫn, cũng như là một số cái buổi giao dịch trực tiếp livestream của em trên Facebook, hoặc là có thể là xem những kênh livestream trên YouTube, hoặc là một số kênh online sẽ có tên em trên đấy nhé. Ok, mọi người đợi một chút nào. Ok, chúng ta lại quay lại với nhau nhá. Chúng ta lại quay lại với nhau. Ok, phương pháp thứ hai là chúng ta có thể là chúng ta đánh theo xu hướng đó. Chúng ta đánh theo xu hướng. Ok, chúng ta đánh theo xu hướng nhá. Phương pháp thứ hai là chúng ta đánh theo xu hướng. Đánh theo xu hướng thì theo mọi người thì chúng ta đánh như thế nào ạ? Đánh theo xu hướng thì chúng ta đánh như thế nào là hiệu quả? Đây là có một cái kênh xu hướng rất là đẹp này, đúng không ạ? Đây có một kênh xu hướng rất là đẹp. Ok chưa mọi người thấy không ạ? Kênh xu hướng này. Cái xu hướng này hơi dốc đúng không? Thôi không sao, xu hướng này hơi dốc. Đấy, cái xu hướng này hơi dốc. Có lẽ đây mọi người đợi một chút, em sẽ cài cho nó màu khác nhé, cho nó dễ nhìn, đúng không ạ? Em cài màu trắng cho mọi người dễ nhìn nhá. Ok chưa? Mọi người muốn màu gì thì sẽ có màu đấy, được chưa? Đây, đây là kênh xu hướng, đúng không ạ? Đây là một cái kênh xu hướng mà xu hướng giảm, đúng không ạ? Mọi người biết nha, mọi người nhớ cho em này, tất cả những mô hình nến nếu như chúng ta đánh theo xu hướng, đánh theo kênh giá, đúng không ạ? Chúng ta đánh theo xu hướng và đánh theo kênh giá thì cái việc mà chúng ta phải xác định được xu hướng đó là xu hướng giảm hay xu hướng tăng, kênh giá giảm hay kênh giá tăng. Ok chưa? Thì cái đầu tiên là chúng ta xác định là đây là một xu hướng giảm hay xu hướng tăng. Thì xu hướng giảm thì khi mà nến nằm dưới đường trung bình, ok chưa? Khi nến nằm dưới đường trung bình M20 thì lúc này người ta gọi đây là một xu hướng đi xuống, đúng không ạ?
Ở đây nó rơi khoảng tầm là 40 cây nến, 3 đến 40 cây nến, đúng không ạ? 3 đến 40 cây nến, 3 đến 40 cây nến. Đây là xu hướng giảm, và những cái điểm này là những điểm vào lệnh này, những điểm này là những điểm mà có thể vào lệnh cho anh em này. Những điểm này là những điểm có thể vào lệnh này, đúng không? Chạm cản này, đúng không? Đoạn này thì ví dụ như những cái đoạn nào nó chạm ben, đúng không? Ví dụ đoạn này chạm ben đấy, hoặc chạm kênh giá, hoặc là có thể chạm ben, chạm kênh giá, đúng không? Đấy, những điểm này là những điểm có thể vào lệnh này. Khi chúng ta đánh theo xu hướng mọi người nhé, khi chúng ta đánh theo xu hướng thì mọi người nên nhớ rằng là hầu như chúng ta áp dụng theo cái xu hướng nến và cái kênh giá nến, và một chút nào đó về đường RSI và đường UOP, đường RSI và đường stop, được chưa? Kênh giá này, kênh giá càng dốc đó, kênh giá càng dốc, tức là độ dốc càng cao, độ dốc càng cao, và cái nến càng ôm Bollinger Band, tức là nến càng ôm sát Bollinger Band này, thấy không ạ? Đoạn này này, nến càng ôm sát Bollinger Band thì xu hướng đi xuống càng mạnh, và độ dốc càng cao, càng dốc thì xu hướng đi càng sâu, đi càng mạnh. Mọi người hiểu không ạ? Mọi người hiểu đánh theo kênh giá xu hướng chưa? Anh em hiểu đánh kênh giá xu hướng chưa? Em sẽ lấy ví dụ một cái kênh giá khác nhá. Một kênh giá khác, được chưa? Ôi, đoạn này nó đang sideways đẹp chưa? Sideways ngắn đẹp chưa? Đây có một cái kênh giá rất là đẹp này, đúng không ạ? Đây một kênh giá rất là đẹp, đúng chưa? Kênh giá này rất là đẹp. Kênh giá này thì thôi rồi, không phải nói nữa, đúng không ạ? Kênh giá này thì thôi rồi, không phải nói nữa, nó rất đẹp luôn. Sideways vùng rộng, đúng không ạ? Cái này sideways vùng rộng mà nó đi xu hướng nó đi rất là đẹp, nó test đi test lại vùng đỉnh vùng đáy rất là nhiều. Đây anh em thấy không ạ? Anh em thấy không ạ? Ok chưa? Đây là những điểm này. Ok không ạ? Mọi người thấy không ạ? Kênh giá này, khi chúng ta đi kênh giá chúng ta phải nhớ này. Đó, được chưa? Vùng này là vùng này. Đấy. Vùng này là vùng cho và có thể vào lệnh này. Vùng này có thể vào lệnh này. Đúng không ạ? Kênh giá đi song song rất là đẹp. Đúng không ạ? Chúng ta có thể áp dụng, được chưa? Nhưng mọi người nhìn này, khi mọi người đánh kênh giá mọi người để ý nha. Đoạn này sideways này, đoạn này đang sideways này, em sẽ kéo cho mọi người một đường kênh giá nha. Đoạn này sideways này, kênh giá nhưng mà cho nó có rất nhiều kênh giá khác nhau. Ví dụ đoạn này nó đang test đi test lại vùng đỉnh này, ok chưa? Mọi người thấy không ạ? Vùng giá này nó đang test đi test lại này. Đây vùng giá như đây này, vùng giá này này, đây nhá, mọi người nhìn nhá. Đây vùng giá này, đúng không? Vùng giá này nó đang test đi test lại vùng đỉnh này,
tức là đến đoạn này là một cái vùng giá quá chỉ là kháng cự rồi, tức là nó là một cái đường vùng giá là kháng cự mạnh và nó không thể phá vỡ được cái đường kháng cự trên này và bắt buộc nó phải xuống, được chưa? Thì những cái đoạn này mình có thể đặt một lệnh put này, đúng không? Những đoạn này mình tìm giá đẹp mình đặt một lệnh put này. Ví dụ đoạn này nó cũng thế này, đúng không? Đoạn này cũng vậy này, đúng không? Đoạn này nó đang có một cái đường kháng cự mạnh này, anh em hiểu không ạ? Đoạn này nó đang gặp đường kháng cự mạnh này, test 1 2 3 4 5 6 cây nến. Đoạn này nó test bao nhiêu cây nến? 2 4 5 6 7 8 9 10 cây nến. Nó test 10 cây nến tại một vùng giá kháng cự, đúng không ạ? Ở đây nó gọi là vùng giá nhé mọi người nhá, chứ không phải là giá kháng cự. Nhiều người hiểu nhầm không biết thì người ta gọi là giá kháng cự, nhưng ở đây thì nó gọi là vùng giá. Vì ở đây vùng giá thì nó có cái khoảng, đúng không ạ? Nó gọi là khoảng giá kháng cự. Anh em hiểu không ạ? Đấy. Ví dụ đoạn này, đúng không? Kẽ một đường kênh giá này. Đấy. Kẽ một đường kênh giá test khu vực này, đúng không ạ? Khu vực này, khu vực này, khu vực này. Cắt nhau rất là đẹp, đúng không? Ok chưa? Đây mọi người nhìn này. Cái kháng cự 3 này, mọi người nhìn kháng cự 3 này. Mọi người nhìn kháng cự 3 nhá, kháng cự 3 này. Em chị này. Đây, đúng không? Kháng cự 3 này, đây. Đúng không? Đây, mọi người đánh 5 phút này. Những cái kháng cự này mọi người đánh 5 phút này. Đúng không? Kháng cự này mọi người đánh 5 phút cho em này. Mọi người nhìn nhá. Mọi người gióng xuống là mọi người thấy ạ. Mọi người có thể gióng xuống mọi người thấy. Đúng không ạ? Ví dụ như thằng này nhá. Đây. Stop này. Đúng chưa? Xuống thấy chưa? Đoạn này này, nó cắt nhau nhưng nó chưa rõ ràng xu hướng, được chưa? Mọi người phải đợi nó rõ ràng cái xu hướng, sau đó mọi người mới put được, đúng không ạ? Đây nhá, đoạn này stop này. Đúng không? Stop cắt nhau này, đúng chưa? Tách ra này, tách xu hướng luôn này, ok chưa? Đoạn này tách xu hướng luôn này. Đường RSI chạm vào 70 này. Đẹp chưa? Mọi người thấy không? Phân tích rất là chi tiết nha. Mọi người để ý nha, phân tích em phân tích ngày hôm nay rất là chi tiết luôn. Thực sự là ngày hôm nay em rất nhiều thời gian để nghiên cứu và phân tích cho mọi người, cho nên mọi người trân trọng một chút được không ạ? Cố gắng học tập. Đây, ví dụ đoạn này. Ví dụ đoạn này đúng không? Ok, đoạn này. Đây, cây nến xanh đây. Đúng không ạ? Cây nến xanh này, được chưa? Mọi người nhìn nhá. Cây nến xanh này, mọi người nhìn này. Mọi người phải nhìn và hiểu được là stop cắt nhau này. Đúng không ạ? Đấy. Bắt đầu sang cây nến đó nó tách ra. Đó. Stop tách ra này. Tách ra và nó đi xuống này. Cái RI thì có chê rồi. RI nó chạm đúng vô cái đường 70 kháng cự. Đúng vô đường kháng cự. Ok chưa? Quá đẹp luôn. Nếu mọi người áp dụng đúng chỉ có 2 phương pháp này thôi, không cần quá nhiều phương pháp. Chúng ta chỉ cần 1 và đến 2 phương pháp, nhưng chúng ta làm tốt phương pháp đó và chúng ta áp dụng tốt phương pháp đó. Đặc biệt đó là chúng ta có cách cảm nhận nến tốt. Thì em khẳng định mọi người với chỉ 2 phương pháp này thôi, mọi người để áp dụng được là tất cả những thị trường giao dịch ngoại tệ, đúng không ạ? Và tất cả những cặp tiền mà chúng ta đang giao dịch. Chỉ cần đúng phương pháp và chỉ cần hiểu được phương pháp và chúng ta áp dụng chính xác, cảm nhận đến ok, thì với 2 phương pháp này em khẳng định mọi người là mọi người thành công trên thị trường này. Và bất cứ lúc nào mọi người thích kiếm tiền là có thể kiếm được tiền. Ở đây em chưa bao giờ nói là kiếm tiền tỷ ở đây, đúng không ạ? Kiếm tiền 100 triệu một tháng ở đây. Nhưng ở đây nếu như anh chị kiếm một ngày 500.000 hoặc 1 triệu, 2 triệu, 3 triệu, có những người kiếm 5 triệu. Nếu như người đó có kiến thức thì em khẳng định mọi người là kiếm được tiền trong thị trường này rất dễ. Chỉ bằng 2 đến 3 phương pháp chính xác và chuẩn, áp dụng nó, đưa vào trong thực tế, đưa vào trong cái mô hình nến để chúng ta giao dịch thì nó rất là ok, đúng không ạ? Ngày hôm nay em đang chia sẻ cho mọi người một số kiến thức, một số phương pháp mà nó gọi là bản thân em đang áp dụng, bản thân em đang chiến đấu, đúng không ạ?
Ở đây nó chỉ là hai phương pháp mà thôi, và em hứa với mọi người và chắc chắn trong những buổi đào tạo sau em sẽ đào tạo cho mọi người chuyên sâu về thị trường nhiều hơn, đặc biệt đó là một số phương pháp mà đặc thù hoặc là chuyên sâu hơn trong cái việc mà phân tích kỹ thuật MT4, đúng không ạ? Đã nói đến giao dịch là chúng ta phải có MT4 và chúng ta phải đi sâu vào MT4, ok không ạ? Anh chị hiểu không ạ? Ok, xu hướng thì đánh lên ngắn, lệnh ngắn. Ok, khi thằng stop, đúng không ạ? Em giải thích cho mọi người nhá. Khi stop cắt nhau, đúng không? Khi stop cắt nhau thì chúng ta chưa vào lệnh, mà chúng ta phải đợi nó cắt xong rồi, hai đường stop, đúng không ạ? Hai đường stop nó phải há nhau ra, tức là nó chạm ra, nó há ra, nó tách nhau ra, đúng không ạ? Nó tách nhau ra và nó càng tách xa nhau thì cái xu hướng đó nó càng mạnh. Anh chị hiểu không ạ? Khi nó cắt nhau nhá, chưa vào lệnh mà phải đợi nó tách ra xu hướng rõ ràng, nó tách ra xu hướng rõ ràng thì lúc đó chúng ta mới được quyết định vào lệnh, và chúng ta phải áp dụng thêm một số yếu tố cộng lại thì chúng ta mới được vào lệnh. Ok chưa? Mọi người hiểu chỗ này nhá. Còn xu hướng này thì chúng ta đánh ngắn lệnh hoặc đánh dài lệnh tùy. Nếu như các anh chị xem M1, đúng không ạ, thì các anh chị có thể là đánh ngắn lệnh. Nhưng nếu như chị đánh M5, đúng không ạ, xem đến M5 thì chúng ta đánh dài lệnh, xem đến M15 thì chúng ta đánh dài lệnh, hiểu không ạ? Cái này không bắt buộc là đánh dài lệnh hay đánh ngắn lệnh nhá, mà cái này chúng ta có thể là xem nến nào thì ta đánh đến đó và chúng ta xem vào mô hình đến. Còn đánh ngắn lệnh chỉ có hai trường hợp xảy ra. Đánh ngắn lệnh chỉ có hai trường hợp xảy ra. Một là nến nó biến động nhanh, tức là giá nến nó giật rất là nhanh, hiểu không ạ? Giống như 2-3 ngày vừa rồi nến giật rất là nhanh thì chúng ta đánh ngắn lệnh, nến giật nhanh thì nó tạo bóng tạo dầu rất là nhiều. Chúng ta chỉ cần bắt được cái bóng của nó là chúng ta có thể ăn đỉnh rồi, chúng ta có thể có tiền rồi, đúng không ạ? Chúng ta biết được đỉnh đẹp, chúng ta biết được vùng giá vàng, vùng giá có đó là vùng giá có tiền, đúng không ạ? Thì chúng ta bắt. Cái thứ hai nữa là khi chúng ta giao dịch lệnh ngắn thì chỉ được phép, khi giao dịch lệnh ngắn là chỉ được phép giao dịch khi vùng sideways ngắn, sideways hẹp, hiểu không ạ? Vùng sideways hẹp nhá, mọi người hiểu không ạ? Vùng sideways hẹp là những vùng như thế này này, ok chưa? Vùng sideways hẹp là những vùng mà nó test đi test lại những vùng giá này, test đi test lại vùng giá này, được chưa? Nó gọi là vùng sideways hẹp. Còn cái chu kỳ rộng này nó gọi là sideways vùng rộng, hiểu không ạ? Sideways vùng rộng. Ok, em giải đáp tất cả mọi thắc mắc cho anh chị, ok chưa? Nó rất là đơn giản thôi, chúng ta nắm chắc được kiến thức thị trường và đi sâu vào kiến thức thị trường thì tỷ lệ thành công nó rất là cao cho anh chị, đúng không ạ? Và khẳng định với anh chị rằng là đội nhóm FMG và đặc biệt đó là đội ngũ chuyên gia phân tích thị trường của FMG thì từ 3 đến 5 năm kinh nghiệm, và có những người 7 năm kinh nghiệm trong thị trường phân tích thị trường giao dịch ngoại hối và phân tích MT4. Thì cái việc chúng tôi hỗ trợ các anh chị có hai cái chúng tôi đang mong muốn và cái cốt lõi mà các bạn nhận được. Thứ nhất là chúng tôi tạo ra và đào tạo và hướng dẫn cũng như là tạo ra cái thế hệ kế cận những người giao dịch tốt và đưa ra các bạn có kiến thức, có nền tảng, có kỹ thuật, có kỹ năng chúng ta phân tích thị trường để chúng ta thắng được thị trường này, ok chưa? Chúng ta có thể tự kiếm được tiền trong thị trường này, ok chưa? Điều đó là điều tin. Điều thứ hai, chúng tôi mở ra đội nhóm chuyên gia và hỗ trợ các bạn 100%. Là cái thứ hai cốt lõi mà giá trị các bạn nhận được đó là về thu nhập, đúng không ạ? Chúng tôi tạo thu nhập cho các bạn, và đặc biệt đó là chúng tôi cam kết là hạn chế tối đa rủi ro cho các bạn, đúng không ạ? Hạn chế tối đa rủi ro cho anh chị em đang tham gia, định hướng cho anh chị em cách quản lý vốn như thế nào, phương pháp như thế nào, quản lý tâm lý giao dịch là như thế nào, đúng không ạ? Quản lý lòng tham như thế nào, đúng không ạ? Ok chưa? Và cái cốt lõi thứ ba đó là chúng tôi muốn tạo giá trị cộng đồng và mong muốn là xây dựng cộng đồng biết đến thị trường này nhiều hơn, và làm sao để cho FMG và sàn GG Binary tồn tại và vĩnh viễn, và đưa những cái nhân tố tiềm năng, đưa những nhân tố giao dịch tốt
đến với thị trường quốc tế, và đặc biệt nữa là chúng tôi đang mong muốn là mở rộng cái thị trường và mong muốn là đem lại giá trị cho tất cả cộng đồng, tất cả những người đang tham gia giao dịch trong cái văn phòng đại diện miền Bắc là FMG. Ok chưa? Với một mong muốn, với một cái khẩu hiệu là chuyên nghiệp, hiệu quả và luôn luôn tạo giá trị thành công cho nhà đầu tư. Em Ok đâu chưa? rồi? Mọi người ok không ạ? Chúng ta kết thúc buổi Zoom ngày hôm nay nhé. Nếu như anh chị nào thấy buổi Zoom ngày hôm nay thực sự ý nghĩa, nếu như anh chị nào thấy buổi Zoom ngày hôm nay thực sự ý nghĩa và mang lại giá trị cho mọi người và dễ hiểu cho mọi người, thì chúng ta không quên gửi là một lời cảm ơn đến bản thân em, bản thân FMG, văn phòng FMG, đúng không ạ? Cảm ơn ban chuyên gia đã hỗ trợ 100% cho nhà đầu tư, cho tất cả anh em. Thì chúng ta có môi trường, chúng ta có một cái sàn làm việc nó chuyên nghiệp và nó hiệu quả. Ok không ạ? Ok, mọi người có thể gửi một lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất đến toàn thể ban chuyên gia cũng như là bản thân em, đúng không ạ? Ok. Ok, cảm ơn mọi người. Hôm nay mọi người học có hiểu không ạ? Em hỏi một chút là em nói lại một chút là hôm nay mọi người học có hiểu không ạ? Mọi người có hiểu không ạ? Nó chỉ là hai phương pháp cơ bản thôi, đúng không ạ? Nhưng mà không biết là mọi người có hiểu không? Mọi người hiểu là em rất là mừng. Ok, nếu như ai không hiểu lắm thì có thể là inbox hoặc là inbox cho em, hoặc là chúng ta có thể là dùng công nghệ. Chúng ta có thể vào kênh YouTube của anh Trịnh Bá Tú, hoặc là có thể đánh là Tú Tiền Tỷ hoặc Tú Thần Tài, đúng không ạ? Để chúng ta có thể là tham khảo và học hỏi cũng như là đi sâu về thị trường này cùng với bản thân em. Ok không ạ? Trong đấy có 55-56 video đào tạo chuyên về đào tạo về indicator và kênh giá xu hướng, và làm sao để chúng ta có được hiệu quả và thành công trong thị trường này, đúng không ạ? Vì vậy mà chúng ta có thể là vào kênh để xem nhé. Ok chưa?